làm xong cách đây 5 tháng. Xe này xe chế theo đồ cổ 1910. Đây là tên nó là như này. Xe này là xe của Mỹ, máy của Nhật, mình là Việt Nam, mình là người Việt Nam, mình làm xe này chế theo công nghệ châu Âu. Đây là xài nhíp nhúng nhíp mà giò gà nhúng nhíp. Ngoài ra xe này nó có 3 chức năng: chạy được máy nổ, và chạy được điện, và đạp xe đạp để mình tập thể thao hàng ngày. Đây để mình đề nó có chức năng đề nữa các bạn ạ. Đề cho các bạn xem nha. Đây là lúc lắc. Đây là chức năng chạy điện. Đây mình mở điện lên đây rồi xem nha. Thấy xe nhích tới đây. Đó giật xe tới. Đây dỡ lên nó dỡ lên. Đây. Các bạn thấy chưa, cần nó nhiều. Đây là mình tắt điện đi. Đây là đạp xe đạp. Ngồi lên đạp luôn. Đạp xe đạp. Đây mình là đạp xe đạp, tập thể dục hàng ngày để cho sức khỏe mình tốt. Đây rất nhẹ. Như là xe đạp đua. Rồi ta chạy thử coi. Đây nè. Chạy đâu mất tiêu à? Wow, 100 cây trên giờ. Thử điện không? Rồi thử điện chạy luôn. Chạy điện cũng mạnh như ai. Wow. Ui dồi, chạy dữ quá. Đây là chức năng điện thử cho bạn xem đấy. Cảm giác có lên mây không? Đây là đèn. Đây là đèn. Đèn sáng lắm. Đèn pha luôn. Quay cái đít đèn sao. Đấy. Đèn sương mù. Đít. Tôi điều chuyển cho ban ngày đèn cũng sáng luôn. Đấy, có cả đèn, có đèn hậu luôn.
Một bên để một chai rượu, một bên có thể để mồi. Ta vừa chạy vừa nhậu cũng có thể được. Nhậu. Rồi, có xin nói gì nữa thêm không? Rồi thôi xin chào các bạn, hẹn gặp lại clip sau nha. Xin các bạn ủng hộ nhá. Các bạn nào có nhu cầu liên hệ.